Xin chào tất cả các bạn, lại là mình đây, LCATFL. Nói ra CFL nha. Ui. Thì mình sẽ hôm nay chỉ đi cận chiến thôi. Đấy này vui vui. Đi vào chôn danh tí. Ồ ồ ồ ồ. Ồ à ồ. Hôm nay sao? Sao cận chiến được nhỉ? Cầm súng thôi mà sao cận chiến chơi cận chiến được? Ê anh chị ơi, anh chị ơi. Một cận chiến đầu tiên. Sâu đi. Thế vào 19 hack. Bạn em cận chiến bảo mình hack kìa. Hỏi chồng hack. Em chỉ là tập cận chiến thôi mà. Đâu hát đâu. Ui rồi ôi mấy ông này. Rồi một thằng đã chết được mid rồi. Thôi xong em rồi. Chà. Mèo chết. Mèo chết. Giờ phát nó kêu mình hack kìa. Một cận chiến đầu tiên. Khó đấy. Có người sao này. Tôi cho em một khẩu súng nha. Gọi. Tiền về thank you nha. Bác đã ngồi xuống. Má phải cầm cận chiến. Cho danh tí. Má phải vào cầu cận chiến là ăn ngon rồi. Ngáo à. Chửi ML rồi các bạn ơi. Tao thoát. Ai chơi thoát bao giờ bạn. Sao vậy? Rồi. Sao này. Ui phải tí cận chiến được. Chó. Kia nó kìa bạn. Đúng rồi, còn một thằng nữa. Thế đạn làm gì? Thế đạn làm gì? Đúng rồi, xây nó luôn. Xây nó luôn. Đúng rồi, lên chơi khô máu luôn. Lên khô máu luôn, nói yếu rồi. Fuck.
Bạn kia kêu thoát kìa. Đéo chơi nữa. 1/2. Ôi ôi, đau bụng quá. Đã thoát ra. Rồi mẹ mày. Thoát mẹ mày đi. Ôi trời ơi. Đói cả bụng luôn đấy. Trời ơi. Nó dưới nhà kìa bạn ơi. Ui. Ma cái nút tiến lên địch mày. Mặn cái nút tiến lên thì nó tiến không hiểu sao nó di ra ngoài. Điện lạc. Rồi bạn kia đã thoát ra. Toàn trẻ trâu. C4B đi. Rồi 2 1 thằng. Cãi luôn. Ui dồi, bạn này không có cày báo nhanh à? Bạn giết 1/3. Bạn vừa mới giết một mạng. What the fuck? Đá bom mẹ gì ấy? Úi rồi, bạn không biết đổi bom rồi. Mít vào một. Mít kìa bạn ơi. Sau. Nhảy xuống hết rồi. Nó bắn kìa. Ngáo vãi. Chỉ bom đâu ấy? Đúng rồi. Gỡ đi. Có gấu nhanh thì thắng, không thì bọn nó vẫn thắng. Mình thắng. Úi giời ơi. Úi giời ơi. Vua Chí Tôn. Sao không có lại? Ngu đéo tả. Thằng này chắc chắn là kiểu gì cũng móc B này. Nó kìa. Không phải. Đội mình. Chạy. Không chơi bạn ơi. Bạn ơi. Nhà vệ sinh mình một đấy. Em mang súng méo đâu? Tôi cầm này đi. Trên đầu hay sao này? Nghe tiếng nhảy rồi. Mày xuống đây. Đợi mày xuống lâu quá. Đấy, xuống luôn rồi. Rồi nhiều thứ các bạn tưởng chứ không làm được thế. Làm được chứ. Kìa ra lốt đây. No. Mãi hết thời gian. Mình chơi cảnh hư. Này ông nào đến B đi này đấy. Ngập đâu móc ông kìa. À có rồi, có chỗ rồi.
Ui, cái đéo gì đây? Sao em mất gần nửa cây máu rồi. Đúng rồi, em mở khẩu súng. Chơi luôn. Cai quan để em xin. Rồi. Cho em mở khẩu wifi đi. Game chọi ai chắc hết người rồi đấy. C4 đấy. Chán chứ. Không ăn mạng nào rồi. Rồi có 5 mạng này, ít quá. Rồi mấy anh kia 2/7 này. 2/1, anh kia 2/7. Cái sổ bên kia cười quá, cười bắp quá đi à. Đấy, phải tốt như bạn này này. Lên luôn. Từ xem nào, bình tĩnh xem chiến lược nào đã. Thôi tạm biệt tất cả các bạn nha. Nếu các bạn thấy clip hay thì để lại một like, một share, một subscribe kênh cho mình để mình có thể làm video mới nha. Xin chào tất cả mọi người. Ôi giời ơi, cười quá. Bây giờ chiến cả 2 thằng luôn đẹp không?